hôm trước thì là âm, sau khi cắt xong thì là âm khoảng 1.500, âm khoảng 1.500, thì đến ngày 20 chỉ còn âm khoảng 900 như anh có nói với mình. Và đến ngày 20 thì anh cứ bắt đầu gỡ dần để cái tài khoản nó lên lại. Ngày 20 là được dương 387. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay thì một câu chuyện cứu cháy thì mình sẽ kể cho các bạn. Tuy nhiên để chúng ta biết được cái lý do tại sao cái anh này bị cháy, cũng như là cái việc mà mình đã cứu cháy như thế nào thì nó không quan trọng, mình nghĩ là như vậy. Cái quan trọng và cái chính mà mình muốn nói cho mọi người trong câu chuyện này là cái hành trình và cái trải nghiệm của anh ấy. Gọi là trải nghiệm thì có vẻ nó không đúng lắm, bởi vì nó không phải là một cái trải nghiệm tốt, mà nó gần như là một cái bài học thì sẽ là đúng hơn. Bài học cho cả anh ấy, cho cả mình và cho cả mọi người. Câu chuyện nó sẽ bắt đầu như thế nào thì mình sẽ kể cho bạn dần qua những cái mốc trình tự thời gian, cũng như là những cái việc mà mình cứu cháy. Thì cái việc mình kể thì mình sẽ kể theo trình tự thời gian là mình gặp anh ấy lúc nào, và sau khi mình gặp xong thì chuyện gì đã xảy ra với anh ấy. Ở đây như ở trên màn hình thì mọi người thấy là anh có chat cho mình vào ngày mùng 2 tháng 7. Chat cho mình vào ngày mùng 2 tháng 7 và có bắt đầu với những câu chuyện mà mình nghĩ khá là quen thuộc với mọi người, cũng khá là quen thuộc với mình. Đó là anh ấy có bắt đầu giao dịch với cái số tiền mà thua như ở đây, mọi người có thể xem như ở trên màn hình, thì cũng khá là dài, mình sẽ không đọc lại. Và cái câu cuối thì anh nói một câu là mình rất suy nghĩ rất là nhiều. Đấy là gì? Số tiền 4k mình mất vừa rồi cũng không phải là quá là kinh khủng, nhưng mình thấy khá là buồn, vì cái số tiền đấy mất đi mà mình không nhận lại được cái kiến thức gì cả. Và cái độ tuổi anh cũng đã khá là lớn rồi, là mình đã hơn 40 rồi, nên cũng cảm nhận được ai hay là giờ và cần học những cái điều gì. Thì bắt đầu từ những câu chuyện này, bắt đầu những cái lời nói này thì mình cảm thấy là gì ạ? Là rất nhiều người trong chúng ta bị mất tiền ở trên thị trường này mà chúng ta gần như chúng ta không có được cái gì, chúng ta không có được kiến thức. Sau đấy chúng ta không có được bài học, thì có như là tiền nó cứ trôi tuột qua và chúng ta để lại những cái kỷ niệm mà mình cảm thấy rất là đáng buồn. Thì sau đấy thì mình có nói chuyện qua với anh ấy và có hẹn gặp anh ấy ở ngoài một lần để xem là có thể giúp được cho anh cái thông tin gì đấy không. Và ở dưới thì mình có set up một cái lịch hẹn với anh ấy. Và cái hôm mà buổi gặp đấy thì mình không có lưu lại chụp ảnh hay không lưu lại buổi ghi âm gì cả. Và cái chính của cái buổi đó thì mình là hỏi cho anh ấy là cái phương pháp anh giao dịch là gì, những cái cách mà anh ấy đang giao dịch và những cái vấn đề mà anh đang gặp phải thời điểm hiện tại. Thì anh có nói là gì, là về kiến thức thì anh có xem rất là nhiều nơi, cũng xem cũng tương đối là nhiều, nhưng mà đọc lại trong đầu rất là ít, và đến lúc áp dụng vào thì cảm thấy nó hơi bị rối. Thứ hai nữa là khi mà vào lệnh ấy thì cũng giống như mọi người là chúng ta sẽ không gồng lãi được cái lệnh đấy, và chỉ có lãi một ít là chúng ta sẽ chốt, còn lỗ thì chúng ta sẽ để lỗ nó rất là lớn. Và mình có đưa ra lời khuyên cho anh ấy, tức là những cái lời khuyên cá nhân của mình về trường hợp của anh ấy là nên sử dụng cái phương pháp nào, nên sử dụng cái chỉ báo nào. Thì cái lời gợi ý của mình cho anh ấy là chúng ta sẽ chỉ làm những cái về RSI, về trendline, về những cái MA, những cái mà mình cảm thấy là mình có thế mạnh. Sau đấy thì những cái lệnh thì mình có bảo là nếu mà cái lệnh của anh có vấn đề gì thì có thể gửi sang cho mình để review. Và đến tầm khoảng 2 tuần sau, tức là ngày 14, 2 tuần sau tức là ngày 14 tháng 7 như mọi người đã thấy ở đây, thì anh có nhắn với mình là từ hôm gặp em anh gỡ lỗ được 1.600 và hôm qua mới rút 1.100. Thì mình cảm thấy rất là vui, bởi vì những cái mình giúp được với anh ấy nó đã trở thành hiện thực, tựa như lời khuyên mình với anh ấy đã trở thành hiện thực. Và sau đó thì sao? Tiếp đó những ngày sau đấy là những ngày mà mình nghĩ là những cái thắng lợi của anh ấy như mọi người thấy. Ví dụ đây là ngày 15 tháng 7 thì anh có cái số tiền là 303 đô. Và đây, đến cuối ngày anh được 658 đô. Và những tài sản anh ấy đánh là vàng là chủ yếu, cũng là một cái thế mạnh của mình. Xong đó thì tiếp theo là gì ạ? Là cũng đến cái ngày đó thì tăng lên cái số lãi lên là 1.000 đô. 15 đúng không ạ? Vào lúc 16 giờ thì đến 22 giờ thì nó lên là 1.000 đô, tăng lên rất là nhanh. 16 thì là hiện anh đã x2 tài khoản kể từ hôm nào vào 4.300 từ ngày mùng 3 tháng 7. Và anh đã lãi 65%, cũng khá là đều. Và đến đây thì nó xảy ra một cái vấn đề là những cái mức thắng lợi nó đến là quá là nhanh, thì khiến cho chúng ta cảm thấy khá là lo lắng. Tức là trước đấy chúng ta chưa biết một cái gì, và sau đấy thì tiền chúng ta có, thì cảm thấy khá là lo lắng. Thì đây là cái điều mà đúng không ạ, cho cảm thấy rất là dễ hiểu. Lời khuyên của mình cho anh ấy đến là rút tiền lãi. Và đến ngày 16 thì là chính thức đã về bờ với cái số tiền là 4.100.
Lúc đầu chúng ta có nhớ là anh ấy nói là anh ấy bị thua mất 4.000 thì bây giờ anh đã gỡ lại được là 4.001 rồi, đúng không ạ? Mình cảm thấy rất là vui vì cái điều này. Và tiếp đó những ngày ở trong tháng 7 như ở dưới đây thì mình chỉ cho mọi người xem thấy kết quả anh ấy rất là tốt. Đó, những cái mức lãi, những cái mức lợi nhuận của anh ấy khá là tốt. Tháng 7 này, 22 tháng 7. Đó. Mình sẽ lược bớt đi những cái đoạn trò chuyện bởi vì nó cũng khá là dài. Với đến đây là cái kết quả của anh ấy để mình xem là ngày bao nhiêu. Đây là ngày 24 tháng 9, tức là gần đây, đúng không ạ? Sau khi gặp mình và sau khi có nâng cao được những kiến thức thì kết quả anh ấy như bạn thấy ở đây, hình ảnh nó hơi mờ. Thì vàng nó đâu đấy cái mức lợi nhuận đấy là 64,3% trên tổng số 56 cái lệnh giao dịch là thắng. GU 68%, đây rất là nhiều như bạn có thể thấy ở dưới. Và mọi chuyện nếu mà nó cứ đều như thế thì mình sẽ rất là vui và sẽ cảm thấy rất là thoải mái và rất là tự hào khi mình đã có thể giúp được cho một người anh mà với cái kiến thức của anh ấy để tự kiếm được tiền ở trên thị trường này. Tháng 9 trôi qua, đúng không ạ? Thì tháng 10 đến thì những ngày đầu của tháng 10 cái mức lợi nhuận này vẫn tương tự là như thế, 370 đô, 117 đô, 234 đô. Đó. Và những cái điều mình có nói với anh ấy thì anh nhớ rất là nhiều, đấy là gì, là trong cái thị trường này thì cần nhất là một cái sự ổn định, và ít cũng được nhưng mà dần dần là tài khoản nó sẽ dương. Đó, mùng 6 tháng 10 đây là tài khoản mở ra để test công phu các thầy đã dạy. Tháng 10 mở đầu thì cũng rất là suôn sẻ và rất là trôi chảy cho đến một hôm 14 tháng 10 thì tất cả những cuộc giao dịch của chúng ta đều sẽ rất là hoàn hảo, rất là tốt nếu chúng ta biết kiềm chế được cảm xúc, cũng như là chúng ta biết kiềm chế được những cái sự tham lam của chúng ta. Thì có một sự việc đến ngày 14 tháng 10 nó xảy ra như sau, đấy là bị kẹt hai cái lệnh sell vàng ở giá 87.5 và 91.4 và mỗi lệnh có khối lượng 0.3 cho tài khoản 10k. Đoạn này mọi người nhớ giúp mình là cái tài khoản lúc này là 10k, đúng không ạ? Và mình có nói cho anh ý là mình đã sell lại ở cái mốc là 1794, 1795. Và nếu các bạn nhớ cái ngày đó thì đấy là cái ngày mà mình nhắn cho bạn sell là 1794, 1795, 1796. Và giá nó lên tầm 1798, 1799 gì thì nó quay đầu giảm điểm rất là mạnh. Và chính khi mà giá nó quay đầu giảm điểm đấy thì nó ảnh hưởng rất lớn đến tài khoản của anh ý. Đến ngày 14 tháng 10, đúng không ạ? Như mình nói ở trên, vào lúc khoảng 9 giờ 15 thì anh ấy cũng đã quyết định là anh cắt cái lệnh đấy rồi. Và cái mức độ âm nó cũng không đáng kể, bởi vì cái tổng số tiền qua được là khoảng 345 đô, tương đối là nhiều rồi. Sau đấy cái câu chuyện mình muốn kể cho mọi người tiếp theo đấy là ngày 15 tháng 10 thì có một cái tin nhắn đến với mình. Và khi nhận được cái tin nhắn này thì mình cảm thấy điều gì đến nó sẽ phải đến. Sau cái chuỗi thắng rất là liên tục từ tháng 6, tháng 7, tháng 8, tháng 9 và tháng 10 thì cái số tiền anh thắng đã tương đối là lớn rồi. Thì đấy là điều mà chúng ta không cần phải bàn cãi. Tuy nhiên cái câu chuyện mình muốn nói mọi người ở trong rất là nhiều trường hợp khác nhau, đó là gì, là chỉ vì một cái lệnh thua thôi mà mọi người có thể mất đi toàn bộ cái lợi nhuận mọi người kiếm được ở trong khoảng thời gian trước. Thì ngày 15 tháng 10 anh có nhắn mình là anh bị kẹt lệnh vàng rồi và buy, xong sau đó thì lại vừa cân lệnh. Và chỉ một câu nói đấy thôi, đấy là buy vào cái lệnh lớn quá, đúng không ạ? Thì mình sẽ kể cho mọi người hết câu chuyện này và xem cái cách mình xử lý tài khoản cho anh ấy như thế nào, và cái cảm xúc của cả hai bên khi mà chúng ta tham gia vào quá trình gỡ cái lệnh đó nó sẽ như thế nào. Đây là cái tài khoản của anh ấy ở thời điểm ngày 15 tháng 10 và các bạn thể thấy là ở đây buy là 1782 là cái điểm buy thấp nhất và buy cao nhất là 1791. Cái số lót lúc đầu nó chỉ là 0.3, 0.5, 1111, đúng không ạ? Bắt đầu nó tăng lên dần. Và sau đấy thì bắt đầu xuất hiện những lệnh sell cân lại ở giá 1771 và 1772. Mình sẽ bật trên đồ thị cho chúng ta cùng xem. Và đây là trading view như mọi người thấy là ở thời điểm ngày 15 tháng 10, đúng không ạ? Chúng ta sẽ có một cái lệnh buy thấp nhất là 1782 và buy cao nhất là 1791. 1791 là tầm này. Và chúng ta có một cái buy thấp nhất là 1782. Tầm này, đúng không ạ? Thì cái lý do buy ở 1791 này thì mình nghĩ có thể chấp nhận được, có thể hiểu được là buy đoạn này, nhưng mà nên là stop loss ở đây. Và sau đấy thì tại sao lại buy ở đây? Bởi vì nếu mọi người vào trong khung thời gian nhỏ hơn thì mọi người sẽ thấy ở đây có những cây nến rút dâu. Và khi mà buy ở đây thì kỳ vọng nó sẽ lên lại trên này để cứu cho cái lệnh này, đúng không ạ? Nhưng mà thực tế thì nếu mọi người xem lại những cái thông tin này ngày hôm đó thì giá nó chạm vào cái vùng kháng cự ở trên này, vùng cản về mặt tâm lý ở vùng 180.
và giá nó bắt đầu quay đầu giảm điểm rất là mạnh ở thời điểm này. Và dừng lại một chút thì mình sẽ tua lại về trong nhóm private của mình thời điểm đó vào ngày 14 tháng 10. Thì đây là những cái lệnh của mình sell 98, 96, 95, 94, 93, 92. Mình giải một loạt những cái lệnh sell rất là lớn của mình ở trong những cái điểm này. Và sau đó thì giá bắt đầu quay đầu giảm điểm, bởi vì mình nhìn thấy ở đây rõ ràng nó sẽ có một phân kỳ giảm. Khi mà khi mà giá đi lên của RSI đi xuống và giá nó chạm vào cái vùng gì ạ? Quá mua. Và đây nó liên tiếp xuất hiện những cây nến từ chối giá ở đây, và một cái cây nến xác nhận là giá đã phá vỡ ra khỏi cái đáy này rồi. Vậy thì cái việc mà buy ở đây thì mình nghĩ là hoàn toàn phải chấp nhận được. Nhưng mà cái vấn đề xảy ra đó là gì? Sau những cái cây nến đó thì giá bắt đầu tụt rất là mạnh. 91 và về 86 là khoảng 5 giá thì chúng ta có thể chấp nhận là mình thì cắt ở cái đoạn này được. Với những cây nến xác nhận tương đối là mạnh khi tụt khỏi cái vùng này. Nhưng mà nếu mà để buy thêm một lệnh 1782 nó sẽ làm cho tài khoản các bạn khó xử lý hơn rất là nhiều khi mà có một loạt những cây nến ở đằng sau. Và trong trường hợp của anh ý thì giá nó tụt xuống đâu đấy khoảng 25 đến 30 giá khá là mạnh. Và sau đấy thì sao, mới hành động mà rất là nhiều người các bạn không chịu stop loss mà các bạn làm, đấy là chúng ta sell cân lại ở giá 1771 và 1772. Đây là lệnh mà anh ấy có mở ra để sell cân lại ở thời điểm đó. Thì đến đây giá nó bắt đầu trở nên khó chịu hơn rất là nhiều, và mình biết được là nó sẽ có một cái nhịp nó hồi phục nhẹ lên đây mà mình có nhắn với anh ý. Thì lúc đấy thì cái lệnh sell 71 của anh ý và 72 nó về hòa được rồi. Và mình có nhắn với anh ý là nó sẽ hồi về khoảng 78 hoặc là 80, 78 hoặc là 80 trong cái khoảng thời gian này. Tức là mình đang kỳ vọng là nó sẽ hồi lên đâu? Hồi lên cái khu vực 78 hoặc là 80 ở trên này. Để hy vọng là anh có thể cắt được cái lệnh này. Lý do bởi vì Ready đây nó chạm quả bán rất là lớn, và nếu mọi người vào trong khung thời gian nhỏ để mọi người xem ấy, thì ở đây nó sẽ có những cú mà nó sẽ hồi lên ở trên này. Tuy nhiên ở đây vấn đề nó sẽ xuất hiện tiếp theo là gì? Đó là cái lệnh sell do cái số lượng sell nó khá là lớn là 6 lót, nên là chỉ cần một cái biến động nhẹ của giá thôi, và một giá đến hai giá nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái tài khoản của anh ấy rồi. Và đến lúc 20 giờ 58 thì giá nó trở nên là âm 10.000. So với trước đấy là khoảng âm 9.900 thì ở đây nó âm đến khoảng 10.000. Nó tăng thêm một ít bởi vì những cái lệnh này thì lúc ấy giá nó bắt đầu đã hồi lên rồi. Và đây là đồ thị của nó ở lúc mà 9 giờ. Đúng không ạ? Đây là tầm 9 giờ thì giá nó đang có một cái nhịp nó hồi lên. Thì những câu nói mà mọi người sẽ cảm thấy rất là chua xót và sẽ cảm thấy rất là giống với mọi người, đó là gì? Chỉ hơi nóng mặt 30 phút trước khi quyết định cân lệnh. Đó, đúng không ạ? Cân lệnh xong nó sẽ làm cho tài khoản các bạn khó xử lý hơn rất là nhiều. Và đến tầm 21 giờ 20 thì tài khoản lúc trước nó là âm khoảng 10.000, thì đến lúc nó hồi lên thì ở đây nó đã âm khoảng còn có 7.500, tức là đã bớt đi được khoảng 2.500. Đúng ạ, 2.500 thì là một con số mình nghĩ khá là ok đối với cái tài khoản đó. Tuy nhiên thì thị trường sẽ luôn đi theo cách mà chúng ta cảm thấy là khó lường được nhất, và chúng ta sẽ cần phải có những quyết đoán khi chúng ta tham gia thị trường này. Lý do tại sao thì đây mình sẽ chỉ tiếp cho mọi người. Bây giờ kỳ vọng nó lên được 78 với 80 đúng không ạ? Nhưng sau đấy thì giá chạy như thế này, lên tầm 76 và giá bắt đầu quay đầu giảm điểm và nó không lên được tiếp nữa, và đóng cửa phiên ngày hôm đấy nó rơi vào tầm và đóng cửa phiên ngày hôm đấy thì nó cứ loanh quanh ở khoảng là 67, tức là từ cái tầm 7 mấy này được tụt xuống đây sẽ lại mất khoảng 10 giá nữa. Và vì đã cắt đi những cái lệnh sell nên cảm thấy khá là hoang mang và cảm thấy rất là lo sợ trong tình huống này. 10 giá với tổng số lot sell rất là lớn thì mình thấy hoang mang là cái điều rất là dễ hiểu. Và đây là đến ngày 16 tháng 10, tức là cái ngày hôm thứ Bảy của ngày hôm đó, thì cái số tiền âm đã lên đến khoảng 13.000 như mọi người thấy trên màn hình. Trên cái tổng số của tài khoản là 15.500. Và chắc chắn đối với cái tài khoản này thì anh có nói mình là liệu có nên nạp thêm tiền, và cụ thể đây số tiền 10k. Và âm 13 trên 15.000 và cái số lót ở đây nó sẽ rơi vào rất là lớn, mọi người để xem ở trên màn hình như ở đây đúng không ạ? Số lót rất là lớn. Thì mình có một cái tính toán nhanh cho anh ý để xem, và có cái voice cho anh ý để xem, và đưa ra quyết định đấy là phải nạp thêm 10.000 thì mới giữ được cái tài khoản này, và phải nạp luôn ở trong hôm thứ Bảy và Chủ nhật, bởi vì trong cái sáng thứ Hai có thể giá nó sẽ đi xuống và nó sẽ làm cho cái tài khoản này âm thêm nếu mà chúng ta nạp tiền không kịp, đúng không ạ? Và đến thời điểm hiện tại sau khi xem lại cái tài khoản này thì mình thấy đây nó vẫn là cái quyết định đúng của mình, và đúng là giá đến hôm thứ Hai nó đã tụt đi thật.
Và một khi cái tài khoản của các bạn trở nên ở trong một trạng thái mà âm quá là nhiều và cái mức phần trăm ký quỹ nó rất là ít thì nó sẽ rất là dễ rơi vào trạng thái hoảng loạn. Và như ở đây các bạn thể thấy là với cái phần trăm ký quỹ rất là thấp này thì ai cũng nghĩ là nó sẽ về một cái mức nó thấp hơn. Mức nó thấp hơn thì sẽ rất là khó để giữ được cái tài khoản này. Nhưng cái lời khuyên của mình dành cho anh ấy là vẫn không nên sell lại cái lệnh đó, bởi vì mình nghĩ là trong một cái xu hướng thì chúng ta nên làm gì ạ? Chúng ta nên cố gắng mở một cái lệnh cho một chiều thôi và chúng ta xử lý. Còn nếu chúng ta sẽ cân lệnh thì rất là khả năng là chúng ta sẽ sell cái lệnh đó ngay đáy, và mình đã gặp những trường hợp đó rất là nhiều rồi. Và thứ Bảy và Chủ nhật trôi qua và mình sẽ đi sang cái tuần sau để chúng ta biết được là trong tuần sau giá nó sẽ như thế nào. Và đến ngày hôm 18 thì như mình cũng đã lo sợ thì giá nó bắt đầu quay đầu giảm điểm đi xuống. Mình sẽ cho mọi người xem. Tầm bắt đầu vào phiên nó bắt đầu cú giảm điểm nhẹ này, xong bắt đầu hồi lên cái phần ở trên này. Nhưng thực tế là gì? Giá nó bắt đầu đi xuống thêm tiếp. Bởi vì sao? Bởi vì ở đây cái lực mua xuất hiện chưa được nhiều và giá bắt đầu đi xuống, test lại vùng 1760. Nhưng mà mình có bảo anh ấy là chúng ta sẽ cứ bình tĩnh và sẽ giữ cái lệnh này. Lý do là bởi vì sao? Vì mình nhận thấy được là gì? Cái khả năng của nó hồi lên sẽ vẫn là có. Và các bạn có thể thấy là cái lý do mà tại sao mình có thể bảo với anh ấy là tiếp tục giữ cái lệnh đấy. Vì nếu các bạn sử dụng khá là tốt Bollinger Band thì bạn sẽ thấy là giá nó đến đây nó bắt đầu đi ngang này, và đến cái đoạn dưới này ở đây chúng ta sẽ thấy được là gì ạ? Giá nó đã chạm với cạnh dưới Bollinger Band mà nó sự bật lên. Và hơn nữa thì cái vùng giá 1761 và 1760 này nó sẽ tương ứng với cái khu vực mà đáy cũ của nó ở trong thời điểm cũ, và nó rút dâu rất là mạnh ở đây. Vậy thì khu vực 1760 đến khu vực mà 1758 này, 1761 1758 là khu vực tạo ra một cái đáy khá là cứng. Thế nên đấy là lý do mình bảo anh là thứ nhất là chúng ta không nên cắt cái lệnh đó của chúng ta và chúng ta cứ bình tĩnh, và thứ hai là chúng ta không nên mở cái lệnh sell lại, bởi vì sell lại ở đây chắc chắn chúng ta sẽ sell một cái đáy, và khi mà sell ở đáy thì khi giá nó nảy lên nó sẽ làm cho tài khoản chúng ta nó sẽ rơi vào một cái trạng thái mà nó khó xử hơn rất là nhiều. Và cứ thế mình cứ bảo anh ấy cứ bình tĩnh giữ lại cái lệnh đó khi mà giá nó chưa phá qua khỏi cái vùng 1760 này như mọi người thấy ở trên đồ thị. Đến thời điểm này là tầm 7 giờ ngày 19, giá nó chưa phá qua khỏi thời điểm này và vẫn loanh quanh ở cái band dưới Bollinger Band. Nhưng thêm vào đấy thì ở đây mọi người sẽ thấy một cái cây nến đóng rất là dứt khoát qua cái band giữa của Bollinger Band, thì thể hiện là gì? Cái lực mua ở đây nó xuất hiện và cái sự đẩy giá nó sẽ diễn ra ở trong thời gian rất là gần thôi. Và nếu mọi người cần một cái gì để retest rồi mọi người sẽ xác nhận lại thì mọi người có thể sử dụng thêm là RSI. Thì RSI ở đây chúng ta sẽ thấy là gì? Nó chắc chắn là có một cái phân kỳ tăng như mọi người thấy, đi xuống này và giá đấy bắt đầu đi ngang, đúng không ạ? Nhưng mà ở trong đấy thì sao ạ? RSI liên tục đi lên và liên tục tạo ra cái phân kỳ tăng. Vậy thì nhắc lại một lần nữa, nếu chúng ta sell ở trong tình huống này thì khả năng chúng ta bị fail sẽ rất là cao, và đây sẽ là một cái bài học cho các bạn. Đừng bao giờ chúng ta nên sell khi mà giá bắt đầu đi ngang và RSI đã rơi vào trạng thái là quá bán. Tiếp theo nữa là gì? Chúng ta nên quan sát kỹ những cái vùng hỗ trợ, những cái vùng kháng cự ở xung quanh để chúng ta nhìn là những cái vùng đó, thay vì là chúng ta sẽ chỉ sell hoặc chúng ta buy theo cảm tính. Và đến ngày 19 thì mình sẽ để cho giá chạy như bạn đã nhìn thấy ở trên màn hình, đúng không ạ? Giá nó lên được đến cái điểm cao nhất ở đây là 1782 vào lúc là 17 giờ chiều. Nhưng mình đã dự đoán được cái đấy là như thế này. 19 tháng 9 thì vào lúc 9 giờ 17 là tài khoản chỉ còn âm 8k7 thôi so với âm 13, 14.000 từ cái buổi hôm trước. Và anh gõ hỏi mình là lúc 12 giờ thì cái giá nó lên đến 77. Tức là giá đến tầm cái khu vực này, 77 là tầm khu vực này, 12 giờ, 1 giờ chiều. Thì anh có hỏi mình là có nên cắt không, và cái mức độ âm ở bây giờ khoảng là 3.800. So với cái mức độ âm ngày hôm trước khoảng 13, 15.000 thì cho gỡ được 10.000 đối với tài khoản này rồi. Nhưng mà mình nghĩ là vẫn còn lên nữa nên chỉ bảo anh là cắt 1/2 thôi, và sẽ kỳ vọng là sẽ lên 80 và 81. Lúc mình bảo anh lúc là 13 giờ 21 chiều. Và nó lên được đến tận 83, 84 vào lúc là mấy giờ? Buổi tối ngày hôm đó. Lý do tại sao mình để dự đoán nó lên được cái vùng này đơn giản thôi, bởi vì nếu mọi người sử dụng Fibo, mọi người kẻ ra mọi người sẽ thấy giá sẽ hồi lên vùng Fibo 0.5 thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 80 và 81. Thì đấy là cái lý do tại sao mình chọn cái vùng đó là cái vùng mà mình sẽ cắt bớt cái phần lỗ của tài khoản này. Tuy nhiên thì cái cảm giác, cái câu chuyện mình muốn chia sẻ ở đây, khi các bạn âm với tài khoản rất lớn với số tiền vài trăm triệu thì cái cảm giác thực tế lúc đấy là không phải có cảm giác vui sướng là các bạn có lãi về cái tài khoản đấy, và chúng ta làm nào chúng ta cắt được cái lệnh đó càng sớm thì càng tốt, miễn là chúng ta cắt hòa được hoặc là cắt âm một ít cũng được, thì đấy mới cảm giác thực sự khi các bạn gỡ những cái lệnh đó.
Còn nếu các bạn bảo gỡ những cái lệnh mà để có lãi thì mình nghĩ là 9 trên 10 người sẽ ít người có cái cảm giác đó lắm. Bởi vì các bạn thua thì các bạn thường thua cái số tiền rất là nhiều và rất là lớn. Và hai nữa là cái tâm lý không trao đổi và không giải thích được với ai. Thì một khi giá nó về bờ và âm rất là ít thì chúng ta sẵn sàng chúng ta cắt đi để chúng ta làm lại từ đầu. Và ở trong trường hợp này cũng thế. Trong trường hợp này cũng thế, anh ấy chấp nhận anh ấy cắt thì lúc đấy âm nó khoảng 3.800, 3.500 gì đó đối với cái lệnh đó. Mình có hỏi là âm có nhiều không thì anh có trả lời là tính từ khi mở tài khoản này để học thì cắt lỗ là khoảng 1.500. Đang có lãi là 2.500, chỉ vì sai lầm lại thành lỗ 1.500 thì rất là đáng tiếc, đúng không ạ? Rất là đáng tiếc. Và đến buổi tối ngày hôm đấy thì khi mà giá nó lên thì mình hỏi anh có tiếc không khi mà cắt cái lệnh đó sớm. Anh có nói cái câu là mình cảm thấy khá là phục, đấy là khi mà chúng ta quyết định rồi thì chúng ta sẽ không cảm thấy tiếc về cái lệnh đó nữa, đằng nào mọi chuyện sẽ xảy ra rồi. Và đến ngày 20 thì hôm trước thì là âm, sau khi cắt xong thì là âm khoảng 1.500, âm khoảng 1.500, thì đến ngày 20 chỉ còn âm khoảng 900 như anh có nói với mình. Và đến ngày 20 thì anh cứ bắt đầu gỡ dần để cái tài khoản nó lên lại. Ngày 20 là được dương 387. Đến ngày 21 thì tài khoản là dương lên 276 bằng những kiến thức và anh tự đánh. Và đến ngày 22 là sau một tuần mỗi ngày lời 1% thì tài khoản giờ chỉ còn âm 447 như mọi người thấy. Chỉ còn âm 447. Tổng số tiền nạp là 21.000 đó như mọi người thấy. 25 chính thức đã vào bờ và bắt đầu có lãi. Số tiền lãi là khoảng 128 đô. Đó. Và cái điều mình luôn nhắc anh ý là phải cẩn trọng với cái tài khoản và có tiền lãi thì nên rút cái tiền lãi. Và mình nghĩ đây là một cái kết cục khá đẹp với những cái việc mà mình cứu cháy cũng như là cái việc mà mình hỗ trợ cho tất cả những người ở trên thị trường. Mà các bạn có lỡ một lần các bạn sai lầm thì cái việc cứu cháy nó khó hơn rất là nhiều so với việc các bạn làm cho cái tài khoản nó trở nên là cháy. Và chưa kể chuyện tâm lý chúng ta bị ảnh hưởng rất là nhiều. Vậy nên qua những câu chuyện riêng của mỗi người cũng như là câu chuyện cứu cháy của từng người thì mình muốn gửi cho mọi người một điều, đó là gì, là chúng ta giao dịch chúng ta cần phải hết sức bình tĩnh, chứ chúng ta đừng nên nóng vội, bởi vì một cái lệnh của mọi người có thể cuốn đi toàn bộ cái lợi nhuận chúng ta trong toàn bộ khoảng thời gian trước. Hai nữa là gì ạ? Hai nữa là khi mà chúng ta giao dịch thì mình nghĩ là chúng ta nên hạn chế tối đa những cái việc chúng ta cân lệnh, như là việc hạn chế tối đa cái việc chúng ta vào lệnh theo cảm tính. Và thứ ba nữa là gì? Nếu các bạn có lãi thì bạn nên rút toàn bộ cái tiền lãi đấy ra, chứ đừng để là cái tiền đấy ở trong tài khoản. Thì sớm muộn gì sẽ đến một ngày các bạn sẽ nướng hết cái số tiền lãi đó vào trong một cái lệnh thua của các bạn, thì đấy một cái điều sẽ thực sự rất là đáng tiếc. Và đây là cái câu chuyện của mình mà mình muốn chia sẻ cho mọi người, những câu chuyện mình gặp hàng ngày và mình đang nỗ lực giúp cho mọi người để ở trên thị trường cái mức độ thua lỗ mọi người bị giảm đi càng nhiều càng tốt. Và rất cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Xin chào.